chứ nó. Xin chào mọi người, hãy cùng đi dạo với mình nhé. Ai cũng biết là ở Phần Lan sinh con được miễn phí y tế nè, trẻ em được đi học mẫu giáo thì phải trả tiền, nhưng từ tiểu học trở đi thì hoàn toàn miễn phí. Rồi các tiện ích khác như là thư viện công cộng, môi trường trong lành, tiền trợ cấp nuôi con nè, rồi có khu vui chơi ngoài trời nhiều nè. Chắc chắn mọi người đã nghe nhiều lần rồi, nhưng mà còn mặt trái của việc nuôi con ở Phần Lan thì sao? Thứ nhất là quá nhiều thời gian rảnh rỗi, không biết phải làm gì. Ở Việt Nam trẻ em bận bịu với lịch học dày đặc từ sáng đến tối, nào là học chính khóa, học thêm rồi học năng khiếu nữa. Còn ở Phần Lan thì trẻ em học ít hơn nhiều, chơi thì nhiều hơn. Nếu mà cha mẹ không chủ động đăng ký cho con học các môn năng khiếu hay là tham gia thể thao thì sau giờ học ở trường tụi nhỏ chỉ quanh quẩn về nhà và chơi với bạn bè. Mình thì lớn lên trong môi trường học tập đầy cạnh tranh ở Việt Nam nên là đã quen với cái việc trẻ con phải chạy đua để giành lấy những cái thành tích này, những thành tích kia, đúng không? Thành ra thì khi mà mình nhìn thấy mấy đứa nhỏ ở Phần Lan rảnh rỗi quá lại thấy lạ, cái cảm giác như là thời gian trôi qua vô ích khi không có tận dụng để học tập. Theo mình thì học năng khiếu thì ở đâu cũng cần điều kiện kinh tế như nhau mà thôi. Không phải là gia đình nào cũng có khả năng cho con đi học thêm tất cả các môn. Ở Phần Lan thì học hành không có áp lực nhiều, nhưng mà liệu như vậy thì có tốt hay không? Nghe thì có vẻ hay khi mà trẻ em không phải chịu áp lực từ sớm nè, nhưng ông bà mình có câu khổ trước sướng sau. Trẻ con ở Việt Nam thì quen với việc học hành vất vả từ nhỏ sẽ tạo thành cái thói quen, và sau này lớn lên thì sẽ dễ dàng đối mặt với các áp lực của cuộc sống hơn. Ở Phần Lan thì tụi nhỏ học đến cấp 2 mới bắt đầu có nhiều bài tập và chịu áp lực một chút thôi, nhưng mà chỉ như vậy thôi mà nhiều đứa đã gặp vấn đề về tâm lý rồi. Mình thật sự không hiểu sao lại có nhiều người trầm cảm đến vậy khi mà mọi thứ nghe như là thiên đường, đúng không? Nên là đó cũng chính là một cái điều nghịch lý mà ít người nhắc đến. Ở Phần Lan á, mọi người thì trẻ con không có được dạy dỗ lễ phép mà nghiêm khắc như cách mình lớn lên ở Việt Nam. Nếu mà cha mẹ áp dụng những cái phương pháp dạy con thương cho roi cho vọt, ghét cho ngọt cho bùi á, thì ở đây không phù hợp chút nào luôn. Ở Phần Lan thì nếu mà dùng bạo lực với con, trẻ con có thể báo với chính quyền và cha mẹ có thể bị tước quyền nuôi con, thậm chí có phải là nộp phạt nữa cơ. Nên là trẻ con ở đây đôi khi không nghe lời cha mẹ. Mình thấy có những cái trường hợp hai mẹ con hoặc cha con xô xát vì không nghe lời. Một chị mình quen còn kể là kiểu như là cha con ở Phần Lan thì đôi khi mối quan hệ nó kiểu như là ừm, tôi biết ông là cha của tôi rồi, cha thì biết con là con của cha, kiểu vậy á. Chứ nó không có cái sự gắn kết sâu sắc như ở Việt Nam mình. Ở Việt Nam mình được nghe những cái bài hát như là về công cha nghĩa mẹ rồi ơn nghĩa sinh thành suốt từ nhỏ. Nên là nó kiểu như là nó thấm sâu vào trong tim của mình á. Còn ở đây thì không có những cái thứ đó, nên có thể nó còn có khác biệt về tôn giáo và văn hóa nữa cơ. Về cái thời gian rảnh rỗi quá nhiều thì nó cũng không hẳn là một cái việc gì tốt. Kiểu như là trẻ em có nhiều thời gian rảnh sau giờ học, tụi nó có thể tụ tập chơi bời với bạn bè nè. Mà bạn bè của tụi nó ở đây là toàn là đa văn hóa. Nếu mà mình không nói được tiếng Phần Lan thì làm sao mình hiểu được con mình và bạn bè của nó nói gì, đúng không? Và làm sao mà mình biết được là bạn của con mình như thế nào? Cái việc mà mình biết con mình chơi với ai hoặc là kết bạn thế nào thì cũng rất là quan trọng, mình nghĩ là như vậy. Kiểu như là nó để cho mình biết, còn có thể can thiệp kịp thời mà nếu cần á. Rồi về ngôn ngữ và hệ thống giáo dục thì chương trình học Phần Lan đòi hỏi trẻ em phải thông thạo tiếng Phần Lan. Thường thì nếu mà gia đình là có cha mẹ người Phần hoặc ai đó biết tiếng Phần thì còn đỡ, nhưng mà nếu cả cha lẫn mẹ đều là người nước ngoài không biết tiếng thì rất khó giúp cho con trong việc làm bài tập. Nhưng mà cái điều này thì cũng là coi như là cơ hội để trẻ học cách tự lập, đúng không? Nhưng mà đối với những cái bạn ham chơi á thì sẽ khó hơn, vì trường học ở đây không tạo áp lực nặng nề lên học sinh, nên là các bạn đó cần cần nhiều hơn cái sự quan tâm từ cha mẹ. Ở trường học bên này á, mọi người thì giáo viên không có công khai xếp hạng học sinh, cũng không có sự ganh đua về điểm số. Điều này thì nói chung cũng tránh được cái tình trạng là học sinh bị so sánh với con nhà người ta, đúng không? Và giảm đi cái sự ganh tị. Nhưng mà nhìn theo một khía cạnh khác thì không có môi trường cạnh tranh thì sẽ thiếu áp lực. Mà thiếu áp lực thì nhiều khi không có động lực để phấn đấu. Mặc dù trường học không có tạo ra áp lực về điểm số như vậy á, nhưng mà ngoài xã hội thì cái sự ganh ghét, so sánh, giàu nghèo vẫn tồn tại mọi người. Trong cái lớp học khi mà không biết ai giỏi hơn ai hoặc là ai dở hơn ai á, thì thường chúng nó sẽ kiếm cái việc khác để mà ganh đua. Chẳng hạn như cái việc
mình giàu hơn bạn này hoặc bạn kia chẳng hạn. Tiếp theo là cái tiền trợ cấp nuôi con thì nghe hấp dẫn nhưng thực tế thì nó không phải như vậy. Ở Phần Lan, mỗi gia đình có con nhỏ sẽ nhận được trợ cấp từ chính phủ, khoảng 100 euro cho một đứa trẻ. Càng có nhiều con thì cái số tiền trợ cấp đó sẽ tăng lên. Ví dụ như đứa con sau sẽ nhận được nhiều hơn đứa con trước vài euro chẳng hạn. Nghe thì có vẻ hấp dẫn đúng không? Nhưng mà thực tế số tiền này chỉ đỡ được một phần nhỏ thôi. Còn cái chi phí sống ở Phần Lan này nó còn cao hơn nhiều mọi người à. Kiểu như là bây giờ cái thuế giá trị gia tăng đã lên tới 25,5% rồi thì nó việc cái thuế đó nó khiến mọi thứ đắt đỏ hơn nhiều. Nhất là mua quần áo cho trẻ em đó. Thì 100 euro mỗi tháng thì chỉ có thể giúp cho gia đình bớt một chút gánh nặng về chi phí. Nhưng với cái quần áo trẻ em thì ở bên này á, nó còn đắt hơn đồ người lớn nữa, giống như ở Việt Nam mình thôi. Thì ờ, bên này trẻ em còn phải có nhiều loại đồ khác nhau nữa, chẳng hạn như quần áo mùa thu nè, quần áo mùa đông nè. Cha mẹ phải sắm đủ các loại quần áo để mà giữ ấm cho con. Nên là cái chi phí cho những cái việc đó nó cũng rất là tốn kém. Rồi về cái mặt giải trí thì chắc chắn ở Việt Nam mình vượt trội hơn nhiều. Ở Phần Lan thì chủ yếu các hoạt động gần gũi với thiên nhiên như là mùa hè thì đi vào rừng nè, ừm, rồi hít thở không khí trong lành chẳng hạn, hoặc là đi dạo chơi, chạy xe đạp. Rồi mùa đông thì có thể như là trượt băng ngoài trời, rồi trượt tuyết hay là các trò chơi ngoài trời khác chẳng hạn. Nhưng mà những cái hoạt động trong nhà, đặc biệt là những cái trung tâm thương mại hay là khu vui chơi thì nói chung là ở Vân Lan nó rất là chán luôn. Những cái khu vui chơi như là kiểu Vinpearl đồ á mọi người thì nó cũng đắt thôi, nhưng như Việt Nam mình thôi, và những cái công viên nước đồ nó cũng rất là đắt luôn. Nên là mới nói là ở đâu cũng cần điều kiện đó. Rồi ở trong công viên nước thì cũng ít trò chơi và nó cũng không thú vị bằng so với Việt Nam nữa. Thì nói chung là đơn giản là bên này ít người hơn thôi. Mấy mấy đứa nhỏ tuổi teen bên này khi mà dắt về Việt Nam thì chúng nó cực kỳ thích thú với những cái hoạt động trong trung tâm thương mại hoặc là trong công viên nước và những cái khu trò chơi hiện đại á mọi người. Thật ra thì sống trong chăn thì mới biết là chăn có rận đúng không mọi người? Thì những cái điều mình chia sẻ ở đây chỉ là quan điểm và cái nỗi lo cá nhân của mình thôi. Mình hy vọng qua đây thì mọi người có thể có thêm một cái góc nhìn nữa về cuộc sống ở Phần Lan. Không có nơi nào mà hoàn hảo đâu. Kiểu như là ở nơi nào cũng sẽ có cái này và cũng có cái kia. Nhưng dù ở đâu thì con cái vẫn luôn cần sự đồng hành và sự quan tâm của cha mẹ đúng không? Đặc biệt là khi các con sống trong môi trường đa văn hóa nè, đa chủng tộc như Phần Lan, sự hiện diện của cha mẹ là vô cùng quan trọng luôn. Thì mình biết trước những cái mặt trái của vấn đề thì mình sẽ có cái sự chuẩn bị tốt hơn và có cái cách giải quyết tốt hơn nè. Mình hy vọng là những cái chia sẻ này của mình nó giúp ích được cho các bậc phụ huynh trong việc nuôi dạy con cái dù ở bất kỳ nơi nào, đặc biệt là ở Phần Lan. Rồi bây giờ cảm ơn mọi người đã xem hết video ngày hôm nay. Giờ thì bye bye. Đi về nhé. Về nhé.